Đấy, xong đây là mình thử bật tắt này. Đó, khóa này. Đấy, vậy là ok nhá. Vậy là vệ sinh này đã hết lỗi tít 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 nhá. Chào mọi người nhá. Bắt đầu vào mùa xây dựng rồi. Đấy, mình nhận được con bắn cốt Yamasu bật đèn tít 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 tít. Ồ, lúc nãy báo tít ghê lắm mà. Giờ này im rồi này. Con này khách báo tình trạng đấy, quay. Khi mình quay là nó báo lỗi nhá. Trước đó nó báo lỗi liên tục rồi. Đấy, khả năng con này đời sau rồi, đời sau thì dùng cái vòng đệm bằng đồng nên là nó dễ bị lỗi nhá. Tháo thực tế là xem nó bị làm sao nhá. Máy bắn cốt này thì khó nhất vẫn là chỉnh tia nha các bác nhé. Các bạn hỏng mạch thì liên hệ với em Huynh PR nhé, chuyên cung cấp mạch ấy. Mình tháo ra. Con này đời cũ, dùng cảm biến, dùng cái giữa này bằng cao su nhá, cao su dẫn điện nhá. Con này nhìn là chưa tháo lần nào thì phải. Tháo ra rắc rất là chắc nhá. Đây này. Cái này cái vành cao su này nhá. Vành cao su này này. Khi chạm thành thì nó sẽ kêu nhá. Đó, nó kêu rất là nhiều luôn. Báo lỗi rất là ác luôn. Mình trước khi mình làm này mình cũng xịt qua rồi. Cách báo là cứ bật lên nó tít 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 mà dù để cân rồi nhá. Khả năng cao nó ẩm nó dẫn này. Con này còn báo khá là tốt nhá. Nắc nhẹ các góc này. Mình nhìn thấy các bác này đều báo rất là tốt nhá. Cái con này khả năng cao là nó chỉ chạm vào đâu thôi. Mình sấy khô là sấy khô vệ sinh đi là khả năng là ok đấy. Cái này lỗi nó đơn giản quá. Mình vệ sinh sạch sẽ là nó đã có hết cái pan gì nhỉ? Pan tít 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 rồi. Này thì mình hỏi khách thì còn có cái hiện tượng phím bấm nó khó đấy. Mình thấy đơn giản quá thì mình hỏi trong khách là còn bị bệnh gì nữa không thì mình xử lý, mà khách bảo là nó khó bấm đấy. Để báo sớm cho mình thì mình đỡ phải đóng vào giờ, phải tháo ra, cần thì mình thay cái mạch khác. Mình vệ sinh hết sạch sẽ cái này nhá, rồi mình sẽ bóc cái phần trên này ra, thì mình xử lý cái phần phím bấm nhá.
Muốn xử lý cái phần này thì mình muốn xử lý mà vẫn vẫn tận dụng cái này nhá. Đây các bạn nhìn này, nó có lớp giấy bóng đây. Đây nó bị bẩn vào này. Bạn nhìn này. Mình zoom gần cho các bạn xem nhá. Đây, cái phần này nó bị bẩn này. Mình bóc ra mình vệ sinh lại sạch sẽ thôi. Còn không các bạn bạn có thì các bạn cứ thay nhá, thay mới nhá. Này mình xử lý thêm cho khách thì mình cũng có thể đây mình bóc cái lớp này này. Đây. Thực chất nó chỉ là hai cái mặt, nó giống như cái điện thoại ấy. Điện thoại 110i ngày xưa ấy. Đây mà các bác nào làm điện thoại thì nhìn cái nó biết ngay chân nó giống này. Mình vệ sinh lại cái chân này. Thực chất là nó cái công tắc bấm này nó như này này. Đó. Nó dẫn trong ra ngoài là nó bật công tắc thôi. Mình vệ sinh sạch sẽ cái này. Đây mình lấy tăm bông này, vệ sinh sạch sẽ. Sau mình dán một lớp băng dính ở trên là lại ok ngay. Cái này là mình tận dụng nhé, còn không thì các bạn nào có thì cứ thay luôn cho khách được. Này cái chân này nó mòn quá lên này, không phải mòn mà là bẩn nhé. Đấy, bây giờ mới tăm bông là có tác dụng đấy. Vệ sinh sạch sẽ là mình lại xài được thôi. Khách chỉ báo là lỗi có một phím thôi, cái chỗ này nó cũng dễ bấm, là mình tiện mình tháo ra mình xử lý luôn. Cái này mà các bác nào đã sửa điện thoại thì bóc cái này trước mà cái này nó bị bong mất hay là gì, em hay lấy cái phím của iPhone ấy. Thời ngày xưa chưa mua được cái đồ thay, em mua lấy cái phím của con iPhone, bóc cái chân này ra để mình thay vào đây. Mình để cái phím mà nó cân cân vào nhá, cân cân vào thì mình sẽ lấy một cái băng dính hai mặt này như này này, mình bóc ra dán cả ba miếng nó trùng luôn thì hơi khó. Bây giờ mình dán từng miếng một nhá. Đó, mình bật lên mình test luôn nhá. Đó, test như này thế nó ok này thôi. Mình xử lý từng cái phím một. Bây giờ cái phím thứ hai nhé. Phím thứ hai mình làm tương tự thôi, để nó cân đúng vào giữa nhé. Nhìn làm sao là nó cân nhất rồi này, để khi mình ấn xuống ấy
ấn xuống là nó sẽ tiếp giữa hai cái mặt phẳng đấy, là nó sẽ dẫn làm cho cái công tắc nó bật lên nhá. Đấy, mình thử luôn này. Giữ rồi. Đấy, cái này là nút khóa mà. Khóa này thì mình phải giữ yên để nghe tít cái thì nó khóa tia thì nó có tác dụng. Đấy, tít này, khóa tia này, mình có nhấc nghiêng lên thì nó không hề báo lỗi nhá. Phím thứ hai đã ok rồi. Tiếp đến là phím thứ ba này. Cách này thì làm thì nó hơi mất thời gian này, nhưng mà các bạn thì tiết kiệm được cái vật tư thay vào mà mình lấy được công nhá. Mà nhiều khi cái mặt này mình không có cái giống để thay ấy, nên là nhiều khi mình còn phải bóc ở cái mới ra, mình xử lý cái cũ này nhá. Kê làm sao nó cân nhất này. Đó, làm sao nó cân nhất là được. Cân rồi thì mình đi dán nhé. Dán xong lại thử tiếp này. Đấy, bật tia ngang ấy, nhạy rồi nhá. Xong rồi mình miết nó xuống, rồi mình bóc cái lớp này ra. Đó, các bạn nào cẩn thận thì dán thêm một cái lớp ở trên. Mình cái để mình miết nó xuống để cho nó cái băng dính hai mặt nó dính hơn thì mình bóc nó dễ bóc thôi. Cái này thì thay mới thì nhanh không à. Cái miếng này nó có vừa không? Cái miếng này nó có khớp với cái mặt trên này. Thường là đa số nó là mặt tròn nhé. Mặt tròn thì mình thay nó nhanh, nhưng mà cái mặt kiểu này thì mình không có giống thì mình lại phải sửa nhá. Đó, mình dán nó chườm này tí ra ngoài cũng được nhá, để tránh nó bị bẩn, cái hơi nước nó vào nó gây bong nhá. Đó, mình xử lý xong rồi thì mình dán lại cái mặt này rồi mà. Dán lại cái mica mặt này và mình ốp vào đây thôi. Đấy, mình sấy lại và để cho nó phẳng là mình dán lại vào như vị trí như cũ thôi. Đấy, xong lên mình thử tất này. Đó, khóa này. Đấy, vậy là ok nhá. Vậy là vệ sinh lại đã hết lỗi tít nhá, và xử lý phần phím nhá. Đây, bấm ngon lành luôn này. Như mới luôn nha. Vậy đã xong nhá. Các bác mà thấy hữu ích thì cho em một like nhé. Rảnh có thời gian thì em sẽ
vào mùa máy bắn cốt thì em lại sẽ chia sẻ với các ban bệnh của máy bắn cốt cho các bác có thể tự sửa ở nhà nhé. Những cái lỗi này thì có thể ai khéo tay có thể tự xử lý ở nhà được này. Đó, còn khi mà nó không, các bác không xử lý được ở nhà thì các bác mang cho thợ nhé. Cảm ơn các bác xem nhé.